And with great virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Hương thính ai đức tận tình, phi thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sanh. Tình duyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như á liêu sanh thoát tự ly Khổ Đạt Lạc tốt chư vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Namo Saranto Sucheto Ye Alahudi San Miao San Puto Xie. Nam mô Tát Đạt Tha Tô Già Đà Già A La Ha Đề Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou zhi yan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Six-Way Chart, Venerable Shen Hoa, O Good Advisors Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, Sư Phụ Sang Rần, Liêu Chủ Sư Phụ Sang Rần, ở quê Sang Trư Sư Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, kính thưa Thượng Thiên Hoa, quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the October 7th of 2012. We are gathered in Rosemead, California to discuss the Vajra Sutra. We are on slide 338. Okay. We just talked last couple of weeks about comparing the giving of Dharma. The Buddha explained here in this sutra, he says that if you take the 7 gems and fill it, this entire world with 7 gems many times over, and you give it away, the blessings accrued from that is inferior to the blessings generated from speaking a 4-line gatha of this sutra, or in general, which symbolizes the Dharma giving. Đức Phật giảng trong kinh này, cái phần này đang giảng, Phật cho cái ví dụ là lấy thất bảo mà để đựng đầy hết tất cả cái thế giới này, quả Ta Bà này nhiều lần, vô tận lần, mà bố thí thì cái phước đức mà tạo ra đó nó rất là nhiều, nhưng điều nó vẫn còn thua cái phước đức mà giảng một cái tứ cú kệ, một cái kệ của cái kinh này 4 hàng thôi, giảng kinh cái kệ, nghe kinh là đang giảng cái kệ đó cho người khác, thì cái phước đức nó còn nhiều hơn là phước đức mà tài thí. Nói cách khác là Đức Phật giảng rằng cái pháp thí đó nó quý báu hơn là tài thí nhiều. Tại sao? Tại tài thí đó là nó có hữu lậu, còn cái pháp thí nó vô tận, nó vô lậu, thành ra nó sẽ giúp quý vị đắc được giải thoát. Alright,
So then the natural thing that people jump on is they said, there's a question. It says, then in that case, since you practice the giving of Dharma is so much more beneficial, then shouldn't we just practice the giving of Dharma? Thành với tới bây giờ thì lập tức có người hỏi, người ta nói là nếu như vậy, nếu mà có lời như vậy thì chúng ta chỉ cần bố thí pháp là đủ rồi, cần gì phải bố thí tài làm cái gì? And the answer is that the gift of the Dharma does not preclude the gift of wealth. Okay. Otherwise, you are harboring stinginess. You're being stingy. In fact, you cannot do Dharma giving without giving wealth. Thì câu trả lời là cái bố thí pháp đó, cái pháp thí đó, nó không có cấm quý vị là tài thí. Tại nếu như chỉ bố thí pháp thôi á, mà không bố thí tài thì như vậy quý vị đang có cái tâm bỏng sẻn. Thiệt ra sự thật á, là quý vị không thể nào pháp thí nếu như không có tài thí. What does it mean that you cannot practice Dharma giving without wealth giving? Nói là không có thể nào có pháp thí mà không có tài thí, nghĩa là sao? I think we should turn on the fan because it's very hot. There's a fan on that side. You can turn it, and it's heating up because this Buddha hall does get very hot. What does it mean? Cái ý nghĩa mà nói không có pháp thí mà nếu không có tài thí nghĩa là sao? What does it mean to you? Yes. I need to learn how to take a loss. You need to learn how to take a loss. Okay. Yes. Well, we do live in a material world, and people do have to live. So if you're not willing to help them live, I mean, what's kind of the point of helping them doing? Ý nghĩa là sao? Có người nói là tôi phải cần chịu thiệt thòi. Có người nói là có người khác nói là mình trong thế giới này mình sống phải cần có cái chỗ để mà sống. Here's the bottom line. You can talk all you want, but Buddhism is very practical. The Buddha teaches us about giving. Cái Phật giáo đó rất là thực tiễn. Đức Phật dạy chúng ta là để chúng ta biết cái phương pháp, biết cái cách làm, biết cái cách tu. Nowadays in a Dharma ending age, people are, especially monks and nuns, are reluctant to teach, to tell the disciples, Buddhist disciples, to practice wealth giving. Okay. So maybe it's more practical to do Dharma giving, isn't it? Thành cái thời buổi mạt Pháp này á, các thầy các cô là ngần ngại, không dám nói là khuyên Phật tử nên cúng dường tài thí. Chắc là thành như vậy thì mình bố thí pháp nó dễ hơn, phải không? In fact, it doesn't work like that. It turns out that as we start practicing, we need to first learn to practice giving of wealth. Thì ra quý vị muốn tu đó, cái việc đầu tiên hết quý vị phải tập là bố thí tiền, bố thí tài. Okay. Wealth giving does not only mean that you only give money, but you give whatever material things or labor you have. Cái tài thí không phải là bố thí tiền bạc, mà có thể bố thí công lao của mình. Okay. Hoặc là cái gì, những cái đồ vật mà chúng ta có. Okay.
So what happened is during lunch, a lady reminded me of a story. She says that she read on the internet recently of an 82-year-old nun who passed away. Mới đang dùng trưa đó, cô Nhập Lạc cô kể câu chuyện, cô nói là đọc trên internet đó, có một cái sư bà đó 82 tuổi viên tịch. She passed away at her temple, where when she received it, it was like a very tiny temple, dilapidated, and no one goes there. Sư bà này khi mà sư bà được ông thầy cái cho cái chùa là cái chùa nó xấu xí mà nó mục nát, không ai tới đó hết. Rồi bà tu hành, bà tu hành thì người Phật tử mới phát tâm mới tới ủng hộ sư bà tu. So this nun accepted it and she cultivated there, and her vigor inspired the Buddhist disciples to come and make offerings. So a person would come and give her rice to eat, incense to burn. Thì có người tới cúng dường gạo, có người thì cúng dường chao, có người thì cúng dường hương để mà đốt, đèn để mà cúng, để mà thánh sáng cái bàn thờ. So that's the first step, and eventually more and more people came. And she built the temple to be pretty big, and then she started to organize Dharma assemblies, where she would invite the Dharma speakers, the monks who come and speak Dharma. Rồi từ sư bà xây cái chùa, nhiều người tới ủng hộ, thì sư bà mới có cái khả năng mà xây được cái chùa lớn lên. Xong rồi sư bà mới bắt đầu mời các thầy tới giảng pháp. You see, so progressively, in order to speak the Dharma, you need to have a place. Ta nói cách khác là muốn giảng pháp đó, cho những người nghe thì phải có cái phương tiện. Okay? For example, nowadays, for me to able, I was telling people, and I give Dharma to a lot of people in Vietnam through Facebook, because now, because somebody helped me to set up the Facebook account and taught me how to do it and supported us so that we can speak Dharma. So actually people donated the time to set up the Facebook account and teach me how to use it, okay, and supported me while I was busy. They built up the Facebook account until now, where I have more time to work on it. So actually, with a lot of support we need to have in order to speak Dharma. So it cannot be done without getting the support. So that's why we cannot possibly practice the Dharma giving without the wealth giving. Okay. Thành ra chẳng như thầy đang dùng Facebook để mà nói pháp, để mà giảng pháp cho những người Việt Nam nghe. Cái đó là tại nhờ có người đã mở cái account Facebook và đã cả năm trời rồi đó, đã hoạt động. Tại vì thầy bận không có thì giờ này. Bây giờ thầy mới có được thì giờ hơn thì bắt đầu hoạt động, thì có sẵn đó để mà hoạt động. Thành ra có được sự giúp đỡ, tài thí mới có thể hoạt động nói pháp được như vậy. That's obvious. But what is not obvious to you is this, is that the Dharma giving cannot occur unless you practice wealth giving beforehand. Nói cách khác, khi mà thầy kể những câu chuyện như vậy, sư bà đó là cái chuyện mà làm internet như vậy là để dẫn chứng cho quý vị hiểu rằng là cái người mà muốn pháp thí đó là trước tiên phải tài thí. Why is that? Because let me tell you, that old nun who received the offerings from the faithful is because she herself practiced wealth giving beforehand. Now she only received what she gave before. That comes her way. Okay? Now she's reaping those wealth giving retributions. Yes? You don't have the spirit of giving. Sorry? You don't have the spirit of giving. You don't develop the spirit of giving, the intention of giving. You can't give wealth. Right. You're not really giving anything else. Right. You don't know how to give, you can't give wealth.
Well, as the more you give, the more you develop a flavorful, a taste for it. Thành ra thầy nói như vậy là tại vì để dẫn chứng cho quý vị biết rằng là cái sư bà đó, 82 tuổi đó, mà xây được cái chùa đó, và bây giờ mới có thể có cơ hội, sau này mới có cơ hội để mà tổ chức những pháp hội, mời mấy thầy tới giảng pháp, là tại vì sư bà đã từng bố thí tài rồi. Cái ngày hôm nay á, mà sư bà nhận được cái sự cúng dường của Phật tử là tại vì mình đã từng cúng dường người khác rồi, cúng dường cho Tam Bảo rồi, bây giờ mới được nhận lại. Chứ không phải đến sư bà không cúng dường Tam Bảo lúc trước, tại vì sư bà không thể nào, không ai tới cúng dường sư bà đâu. Thành cái này là cái sai lầm của cái người tu hành đó, mà tu mà không hiểu rằng đó, là cái người tu hành trong cái thời gian mà làm sa di đó là làm việc hì hục ngày đêm. Là tại sao? Nó khó như vậy. This is why I explained to you that during the training as a left home person, okay, in our tradition, and what I learned from a Chinese is that you work your butts off as a novice monk or nun. You know, I was so impressed, for example, in the RBA. You look at the nuns, they work their butts off, day and night. You know, they paint the buildings, they take out the garbage, they mow the grass, they cook in the kitchen, they clean, okay? They do everything that must be done around a temple, okay? And they do it for years. Chả như bên hệ thống Vạn Vật Thành đó, họ cái chương trình huấn luyện bên Sai Nhi Ni họ rất là hay. Họ làm việc hì hục cả ngày, họ sơn này, họ chùi quét này, họ nấu ăn này, họ làm đủ thứ chuyện, bất cứ chuyện gì làm trong chùa cần làm họ làm ngày làm đêm. Okay? Tại sao như vậy? Họ phải cần tạo, cái đâu là một cái loại tài thí đó. You have to remember that is a form of wealth giving, isn't it? You contribute your labor. Instead of the temple having to hire someone and pay for that hired labor, they work, okay? And they accrue those blessings. Nên họ làm việc như vậy để họ tạo cái công đức, để sau này mà khi mà họ làm người xuất gia, làm người tỳ kheo ni, thì họ đủ cái phước báu để người ta cúng dường cho họ. That's why after they become fully ordained, after a long time, they become fully ordained, then they practice wealth giving long enough to be able to reap the rewards. That they now, people come and start making offerings to them. They don't have to work anymore, okay? They can cultivate. Lúc đó họ mới có cơ hội tu hành. Quý vị biết không, cái sư bà đó mà tu được là tại có nhiều người tới ủng hộ, bà mới tu được, mới niệm Phật được. Chứ nếu không có người tới mà cúng dường bao gạo thì bà phải kiếm cách mà đi kiếm gạo mà ăn chứ sao. Okay? That's why that old bhikshuni that we talked about during lunch, that the reason she could cultivate vigorously is because someone came and gave her food to eat, offer food to eat. Okay? It doesn't happen without her having to practice giving beforehand, before you can reap those offerings. Cho nên đó sư bà đã phải đã từng cúng dường rồi mới được nhận cái sự cúng dường như vậy. Okay? It turns out, as a left home person, we don't get very good credit. Trying to go to a bank, get credit nowadays, you know what I'm talking about. You have to accrue your blessings before you become fully ordained. Thành cái người xuất gia đó, cái pháp người xuất gia, người ta không hiểu lầm cái chuyện đó. Trước khi xuất gia là phải, trước khi mà thọ cụ túc giới, phải tạo công đức, tạo rất là nhiều công đức. If you don't, after you become fully ordained, you will not be able to cultivate. Tại sao khi mà nếu không chịu tu, tích lũy cái công đức của mình đó, trong cái thời gian trước khi mà thọ cụ túc giới đó, sau khi mà thọ cụ túc giới đó, sẽ không ai tới cúng dường cho mình hết. Thành mình không thể nào bố thí pháp được. Mình phải lo đi làm để mà sinh nhau. Because if you don't practice wealth giving beforehand, then when you become fully ordained, you don't have a chance to practice speaking Dharma or practice the Dharma giving, because now you have to worry about making ends meet. Okay? And this is why
a lot of monks and nuns have trouble. They have trouble sustaining their monkhood or nunhood because they fail to accrue to practice enough wealth giving. Therefore, they can't do dharma giving. Bởi vậy, những người xuất gia thời buổi này, thời đại này là trong quá khứ mà họ có khó khăn trong việc tu hành là tại vì họ không biết cái sự quan trọng của cái pháp thí mới có thể được, cái tài thí mới có thể sau này có cơ hội làm pháp thí. Is it clear? And this is what the erroneous things of leftful people now, the leftful people dharma này, thành cái pháp tu hành ngày hôm nay nó trật cho đó đó. Là mấy thầy mấy cô không chịu nhấn mạnh cái sự quan trọng, cái tầm quan trọng của tài thí. Okay. The people who train the next generation fail to stress the importance of wealth giving. You have to practice wealth giving. Okay? Before you can practice dharma giving. Without wealth giving, you cannot give dharma. Không bố thí tài trước thì sau này không có cơ hội bố thí pháp được. Okay? Any questions about that? Okay. Furthermore, 谢谢阿弥陀佛。是热茶哈。是热茶。谢谢你。Danny 在哪儿？他在还在吗？那也不知道。Is Danny still here? Can he translate for Ru Qing? I think Danny is somewhere. If he's, I think he just left. Yes. Sounds good. Really good. It still sounds good? Very good. From the other side? Oh, okay. It didn't sound good before that. Oh, Before we took it all down. okay. It sounded good. Okay, very good. Thank you. 我是刚刚说法事需要，如果你想要做法师，那你先需要做财事，因为是如果没有财那你不会有机会修行法事。是那个故事，那个82比丘尼的故事。他修行的时候，有人来供养给他饭吃，有煮东西给他做庙，盖庙是因为以前他已经做财事很多所以以后他有那个福报可以收供养的是现在的人出家的人的法门是有缺点，是他们不知道那个是财事的很重要，所以当沙弥的时候，我们需要做工作，是一种的财事，以后受具足戒的时候才有福报，受别人的供养。Okay. The Buddha, furthermore, insists on the 3 different types of giving. Hơn nữa, Đức Phật là còn nhấn mạnh cái tầm quan trọng của ba cái loại bố thí, vừa pháp thí, vừa tài thí, vừa cái vô ý thí. Là tại sao như vậy? When you think about it, you cannot practice giving fearlessness without practicing giving of the Dharma. First. Rồi quý vị nghĩ xa hơn một tí nữa. Quý vị biết không? Phật dạy cái vô ý thí đó. Thì cái vô ý thí đó nó phải cần cái việc cho pháp thí mới tới được tu được vô ý thí. Dễ sợ không? Phật, cái lời dạy Phật nó sâu xa như vậy đó. Quý vị phải tài thí mới có cơ hội tu cái pháp thí, okay? Tu pháp thí rồi mới có cái cơ hội mới tu được cái vô ý thí.
丁个懂吗？佛教我们先需要修行三种的布施，财施、法施跟无畏施。你想一想，你需要先财施才可以做法施，你做法施以后才可以有机会修行无畏施。佛的教就很深的。Okay, any questions about that? Okay, the reason I explain it to you because sometimes we explain these things and you don't take it seriously. It goes one ear and goes out the other, and that's why we say just do what you're told. Eventually you understand. Because I did what I was told. Eventually I understood these things. Như thầy cũng vậy đó, là nghe giảng tôi không hiểu vậy đó, rồi xong rồi đều mình tin tưởng thầy, lời của ông thầy, thành ra mình tu rồi tu từ từ mới làm rồi mới hiểu. The point here is that we started explaining this yesterday during a trance session. We said sometimes you need to do the right things before you understand the principles behind it. Okay. Tại ngày hôm qua trong cái phần lớp thiền giảng bắt đầu giảng cái phần lý với sự đó, là nhiều khi quý vị phải được làm đúng cái sự, phải tu cái sự trước, nghĩa là làm đúng chuyện. Chẳng hạn như phải biết ngồi kiết già, nó mới hiểu là ngồi kiết già nó có lời, nó phát được cái huệ. Okay. Nó phát được cái huệ lẹ hơn. Nếu mà làm đúng cái phương pháp, rồi thực hành đúng cái cách tu luyện đó, thì sẽ mở cái huệ nó lẹ hơn, sẽ có cái lợi ích nó lớn hơn. Còn nếu không làm đúng thì nó chậm hơn nhiều, nó chậm hơn không thể tưởng được, nó chậm chạp lắm. Như còn cái cô đó, cô tu thiền 3 năm trời với người da trắng, thầy da trắng, thì không có kết quả gì nhiều. Rồi tới gặp thầy tuần trước, thầy vẫn còn nói bây giờ theo tu gắt cao hơn tí, tại cô có nhiều cái vấn đề cô cần phải giải quyết. Thành ra thầy chỉ cô cách luyện công. Cô luyện công 1 tuần trở về thấy người nó khác hẳn, óc nó sáng ra, người nó sáng ra. So there's a lady who came to see me last week, and she been practicing meditation for 2 years now, from a Caucasian teacher who learned it from his Caucasian teacher, who learned it from a Tibetan monk, and so she came to me and asked me some questions. I said, you based on the problems you have, you need to learn to meditate. Meditation would resolve a lot of these problems. So I'm asking you to practice differently, more vigorously, and you see the results very quickly. So I taught her how to practice meditation more vigorously. In 1 week's time, she came back. I asked her to practice every day for 1 hour. And in 1 week's time, she came back, and she's a changed woman. She herself felt the difference in 1 week. And there's a lot more things that she's aware of. 1 tuần thôi mà đổi, con người nó đổi ngay lập tức, cái tâm tư nó đổi ngay lập tức, cái thân thể nó đổi ngay lập tức. Mà cô nó chưa biết là mình đổi nhiều như vậy. Tiếng nó tùng mà dầu với cái rận, ta lại gần của chẳng hoa, ta dầu hình đô quân gì.所以他说他做他修禅的有3个年了，跟一位美国人的师父修禅3年。我说我可是没有进步，没有很多进步，所以我说你的问题很多，你的问题就可以用修禅来处理，所以我教他怎么修禅，问他每天要打坐1个小时，跟读一点禅的书嘛，新华上的禅书跟我的禅书，
一个礼拜以后，我看他昨天一看就认识他的进步很大，一个礼拜就有很多功效。OK， 因为是你是修，有的时候你应该怎么知道怎么办，是这样是修饰 ，OK， 才可以懂理。Thành ra cái thầy nhắc lại là nhiều khi là quý vị phải biết tu cái sự mới hiểu được cái lý. I'm repeating, very often you need to practice the phenomenon, meaning do the right things before you understand the nomenon, you understand the principles. Okay? The Buddhist teaching, either when it comes from a patriarch, from a Buddhist, những cái vị tổ, nhất là cái vị tổ sư đó, cái vị có biết không? Cái bí mật của Phật giáo là như vậy này. Những cái ngài tổ sư đó là cái bổn phận của các ngài ấy, là giúp chúng ta hiểu cái lý. You remember, the patriarch's responsibility is to help us understand the true principles. Think about it. They came to this world with the express purpose to help us, all of us, understand the principles. 你知道吗？祖师的责任是他们到这个世界来，是因为他们想要教我们怎么懂真理。所以 remember, if that is the mission, okay, if that is mission, then think about this, that they need to help us, need to leave instruction for us on how to understand the principles. Does it make sense? Thành vì cái vị nghĩ lại chứ, nếu như cái mục tiêu các ngài tổ sư đến đây để mà giúp chúng ta hiểu cái chân lý, hiểu cái lý đó, thì các ngài phải dạy chúng ta làm sao hiểu cái lý, đúng không? 所以你想一想他们是想要我们懂理 ，OK？ 所以他需要教我们怎么办才可以懂理 ，OK？ And therefore, the instructions from the patriarchs are a set of things that you should execute in order to understand the principles. Thành ra cái lời dạy của tổ sư, những cái lời chỉ giáo của tổ sư là cái cách họ dạy từng bước để giúp chúng ta hiểu được cái lý, hiểu được cái giáo lý của Phật giáo mà Đức Phật dạy. So that's why it's critical that you cultivate. You need to follow the patriarch's instructions. Thành ra thầy nhắc lại cái chủ trương thầy là khi chúng ta tu đó, cái đường mà an toàn nhất, quý vị phải nhớ là cái đường an toàn, tu hành mà an toàn nhất là theo những lời dạy của tổ sư. Là đường đúng. Okay? And therefore, it is my humble opinion that when you cultivate Mahayana, okay, the safest path for you to follow is the path that's delineated, described by the patriarchs. That's what the patriarch system is for. Thành ra cái Phật giáo mà đặc biệt cho đó, họ có được cái công nhận tổ sư, họ công nhận nhau, họ nêu, họ phong người tổ sư thứ nhì để người tổ sư đó tiếp tục truyền cái pháp để chúng ta hiểu được cái lý. Có đó một cái hệ thống rất là đặc biệt trong Phật giáo mới có thôi. Là cái người có giác ngộ, có trí huệ, ta công nhận cái người đời sau có trí huệ để mình có thể tin tưởng mà tới mình tu được. Nào thấy đặc biệt dễ sợ không? Có đó cái có tàng vô giá bên Phật giáo mà người ta muốn hiểu. And does it make sense to you? I explain, I don't know what I'm speaking 3 languages. I'm struggling with Chinese and I'm not sure which one I explained first. So I explained to you that this is what's special about Buddhism, by the way. That is, I'm very glad I have the chance to express this to you and record this in the sutra here. The patriarch system in Buddhism is one of the best, because what happened is that the Buddha himself recognized the first patriarch. Think about this. Quý vị nghĩ lại cho coi.
Đức Phật á, Thích Ca là người đầu tiên mà chứng nhận cái vị sơ tổ là ngài Ma Ha Ca Diếp. Ngài nói rằng cái người sơ tổ này là biết có trách nhiệm giảng cái pháp này cho quý vị nghe sau khi ta đi. Because the Shakyamuni Buddha says he designated Mahakasyapa as the first patriarch, the person who is knowledgeable and who is in a position to explain to us what we should be doing to understand what Shakyamuni Buddha's Dharma. Okay? 所以那个祖师的系统是在佛教才有，别的宗教没有的。是你想，释迦牟尼佛教摩诃迦叶是诸主，所以他说这个人是董事，你应该他负责教我们怎么办才可以懂佛的教理。所以每个时代是一位祖师承认下一代祖师是可以相信的，这很重要的系统。So therefore, let me stress to you again, the patriarch system of Buddhism is extremely, extremely important. It's extremely, extremely invaluable. Okay, we should take advantage of it. Thành ra cái hệ thống mà tổ sư bên đại thừa mình nó cực kỳ quan trọng. Phải theo những cái nghiên cứu cái lời dạy tổ sư. Okay, I need to emphasize it because I know nowadays people are looking for extraordinary things and unusual things and to look for signs of validity or the right thing. Cái thời buổi này đó, thầy biết rằng là cái người thời đại này là thích nhìn những cái chuyện kỳ lạ, những cái chuyện hay ho để mà mình có thể bắt chước, mình tin tưởng. Mà thầy nhắc lại cái vị rằng là cái hệ thống mà tổ sư là cái hệ thống mà Đức Phật đã tạo ra mà mình có thể tin tưởng được. Okay, and I'm reminding all of you that you don't need to look very far. Stay within the patriarch system, then you are for sure be on the right path. That's why I feel that the younger monks and nuns, when they speak the Dharma, they should dwell within the Dharma of the patriarchs, or encourage people to study patriarchs' teaching, because then they have a good frame of reference. Thành ra cái thời đại này thầy khuyên là các thầy các cô tức là giảng pháp nên giảng trong những cái pháp của tổ sư, hoặc là khuyên họ nghiên cứu pháp tổ sư, tại vì cái đó là cái rường cột, cái đó là cái reference point. What's reference point in Vietnamese? Đó là cái tiêu chuẩn mà mình có thể tin tưởng được. Okay. 所以现代的法师们应该鼓励教徒，因为参考跟修行祖师的教诲，是可以相信的。Yes. I'd just like to comment that this is an incredibly good point that you're making, because I see people trying to do the opposite, Yes. which is to merge some Tibet, like the Dalai Lama does this, merge the Dharma with psychoanalysis, scientific method and stuff. What you come up with is a total mess. It has a very, very, very slight flavor of Dharma. Not slight. Like watered down soup. Thì ông nói là cái điểm là rất quan trọng, và ông cảm ơn mình đã nêu ra như vậy. Thì nói chẳng hạn như thời buổi này á, người ta đem cái Phật pháp xong người ta phối hợp với những cái hiểu biết mà thời đại này, thành cuối cùng ra cái Phật pháp bị loạn ra rất là nhiều. Nó hơi là lạ. Cái mùi vị nó lạ lắm.
nó không biết là Phật pháp hay là thế gian pháp. So you're not sure whether it's the transcendental dharma or is it the worldly dharma. Thành ra mình biết là cái thế gian pháp là Phật pháp. Cái gì nhìn như kỹ cái đó. Yes. I agree with what he said. I heard of that in Paris. Yeah. That's I feel that here's what I think. Now you mention it. This is my position. Okay? Every single Dharma speaker, subjective is to help you understand the Dharma. Okay? Not to impress you with his knowledge or impress you with his Hollywood stories, master stories. Oh! Okay. Thành ra cái điểm là nói thầy xin nhắc như vậy này, thầy nói đó, đối với thầy đó, thầy tin rằng mỗi cái người mà pháp sư, người nói pháp, giảng pháp, cái mục tiêu họ phải là giúp quý vị hiểu cái pháp, chứ không phải để mà lòe cái sự hiểu biết của họ, ok? Hoặc là kể câu chuyện trời dưới đất để mà thuyết phục quý vị, ok? Okay. So in order for you to understand the Dharma, this Dharma speaker to me needs to have the proper reference to the patriarch's Dharma to help you, to make it easier for you to believe. Okay? Thành ra cái người thầy, người pháp sư, đối với thầy là phải nên trích dẫn từ cái tổ sư ra cái lời dạy của mình. Tại cái đó là cái lời dạy đúng. Tại người ta có thể tin tưởng mà theo mà tu. Okay? And that's why if you merge it and with worldly dharmas and the worldly dharma can be used as a citation but not as an authority. Okay. Thành cái thế gian pháp là có thể dùng để mà giảng thôi, chứ không thể nào dùng để mà gọi là cái đường chính của chúng ta tu được. 太难了，我知道怎么讲，定的，就我好，谢谢你啊，谢谢你，so the Dharma, let me elaborate a little bit further for you. Okay. When you look at the patriarch Dharma, rồi quý vị nói xa hơn một tí, suy nghĩ đến cái pháp mấy tổ sư làm, okay. They are not pleasant to the ears. Quý vị nghĩ lại cho coi, lời tổ sư dạy thường nó không có êm tai đâu. 我说祖师的教诲大部分都不会有一点刺耳 not pleasant 刺耳 Why? It's because it's designed to help you reduce your ego. Cái lời dạy của tổ sư nó khó nghe là tại sao? Tại cái lời dạy tổ sư để giúp chúng ta bớt cái ngã đi, dẹp bớt cái ngã đi. Ngã nó không thích nữa. Hả? It's not smooth, it's not pleasant to hear. The patriarch's teaching usually is very difficult and very hard to accept. Why? Because it's not pleasant to the ears. Why? Because it's designed to help you reduce your ego. In trying to help you reduce your ego is not going to like it. Think about it. Cái gì nghĩ lại chứ coi. Cái mục tiêu là dẹp bớt cái ngã mới liệu cái khổ. Thế thì mục đích là 要减少你的自我，才可以没有烦恼，对不对？See, you have to reduce your ego in order to reduce your afflictions.
you're suffering. Okay, so I particularly like Master Shenhua's Dharma because I read many of his books and I don't see him trying to please me at all. He gave it to me plain and straight. Thành ra lúc mà thầy đọc pháp Ngài Thiên Hóa, Ngài thích lắm. Tại sao vậy? Tại nó thẳng, không nó quanh nó co gì hết đó. Nhiều khi nghe mình khó chịu, mình hiểu mà mình khó chịu nữa. Nhưng điều mình thấy mình có thể tin tưởng được. Còn những cái thầy sau đọc cái đó rồi xong thầy mới đi học cái sách mấy thầy khác thì người khác nói văn chương nhẹ nhàng, tả êm đẹp, làm thơ. Đọc cái thích thú lắm mà toàn là thế gian pháp thôi. Cái lời dạy toàn để cho mình sung sướng, mình tự mãn, chứ không phải để ngã mình nó bớt, vì nó kèm ngã. So what happened is that when I read Master Shenhua, I'm very lucky. I first started by reading his books. That's the very first books in Buddhism I read. It's Master Shenhua's book in English. And I was grateful because I liked the way it sounded. Straight, plain, okay, to the point. And then later I read many more masters, regular unenlightened masters. And they're a lot more pleasant. They cite poetry. They said how wonderful it is. It's very pleasant to hear. And I never quite liked it. I was never quite impressed because later on I understood it's a worldly dharma. It's not transcendental dharma at all because it reinforces the ego instead of diminishing it. Okay. All right. 339, tấm 339. Moreover, Subhuti, you should know that all the gods, men, asuras of the world, should make offerings to any place at which even so few as 4 lines of verse from the Sutra are accordingly spoken, and so forth, just as they would to a Buddha stupa or temple. How much more so to any place where people can completely receive, hold, read, and recite the sutra. Fu Zi Su Bhuti, Sui Shuo Shi Jing, Nai Chu Su Ji Ji Deng, Dang Chu Zi Chu, Yi Jie Shi Jian Tian Ren, Xiu Luo, Jie Ying Gong Yang, Ru Fu, Da Miao, 何况有人竟能受持读诵. Lại nữa tu Bồ Đề, các chốn tùy dạng kinh này cho đến chỉ tứ cú kệ, phải biết hết thảy thế gian, trời, người, Atula đều nên cúng dường như tháp miếu của Phật. Huống chi chỗ có người thọ trì đọc tụng. Okay, I am on slide 342. Accordingly is a key word here in this section. Cái này là chữ tùy. Suy the zi. Meaning that you need to be the Dharma the Buddha speak is very, very flexible. It accords with conditions. Cái này chữ tùy này là cái chữ quan trọng trong cái Phật pháp mình. Đức Phật dạy nó là tùy duyên, 是随缘的意思，对不对？因为你应该随听的人是怎么样才可以来供养，或者一个出家人，或者居士，或者凡夫，或者贤人、贤圣的人。OK， 还有你的技，你的程度是怎么样？还有那个经典是有多少之间有多长多短你的处是佛塔
或者是另外一个地方例如那个时间你是在网上或者在白天说的第六，你的法会有多少人来听所以经典应该随缘才可以讲，可以说So the accordingly is the according to conditions. Okay, the conditions. What are the conditions? Meaning, when you speak Dharma, you have to speak according to the various conditions. Nói pháp thì phải biết cái tùy duyên mà nói. Thì ở đây có 6 cái loại cái khía cạnh khác nhau của cái duyên khác biệt. Thứ nhất là cái người nghe là người xuất gia, là người tại gia. For example, listener can be sangha or lay people. I give you an example. I went to a Zen Chinese temple. Cách đây 1 tháng trước, 2 tháng trước, thầy tới một cái chùa thiền viện của người Hoa. I went to a Zen temple. 一个禅寺 ，OK， 一个中华人的禅寺。It's a big temple in Santa Ana, một cái chùa lớn, khá lớn ở Busan, ở quận Cam. And it's adorned and it's very comfortable, very roomy. Chùa lớn mà rộng rãi mà trang hoàng đẹp lắm. And so the monk there in charge invited me to come to attend his. He says every week he has a chant class, a lecture for left home people alone. Thì ông viện trưởng đó, ông phương trưởng mới mời thầy tới nghe giảng kinh. Ông nói là mỗi tuần phương trưởng có giảng kinh cho người xuất gia, giảng pháp cho người xuất gia. 他说每个礼拜他向出家人说法，所以他告诉我可以来参加， okay， 听他的讲话，讲法。So when I immediately said, are lay people invited? Thầy mới hỏi là người tại gia có tới nghe được không? Because I was thinking that many of my students would like to probably learn how chant master's lecture. Tại vì lúc đó lập tức thầy mới hỏi là thầy có thể đem người học trò tại gia tới được không? So 马上就问他，我可以带继续来听他讲法吗？他说不可以，不可能，不可以。因为是为了出家人才讲话，不可以像继续讲话。And the abbot says, no, you can't. It's only for left home people. And I said, why is there a difference? I was being my curious man. I said, why is there a difference? Why do we have to discriminate between left home people versus lay people? So his answer is that you have to first practice the lay people dharma before you can practice left home people dharma. Okay, thầy, ông phương trưởng mới trả lời với thầy ngay lập tức, nói là hỏi được những điều cái người mà tại gia là phải tu cái pháp đại gia cho nó xong cái đã rồi mới được có quyền tới tu cái pháp xuất gia. 他说居士应该先修成了居士的法，才可以学出家的法。你想什么 ？What do you think？ 各位nghĩ sao？ I think he's being silly. Yes. I think he's confused. He's confused? What do you mean? He's an abbot of a Chan temple. How can he be confused? You got to study the lay people first before you practice things. It's like saying first you got to muddy the water before you can try to start cleaning it. I want to know how to clean it, not learn how to muddy it. I can do that on my own blindfolded. Huh? What do you think? Huh? Nghĩ sao? Yeah.
你想什么？老师这样的说法，我觉得奇怪。为什么？这样子好像很有分别。啊，很好啊，好，现在你和那出家人那分开来的。对那我们怎么知道？对，OK，奇怪。不对，他不对，他错了。是不是我们上次我们一起去的那个禅的那个禅庙？对，禅寺什么？对，那个在。有去过，我们两个都有去过，但是maybe, yeah, very good. The Chinese got it. Okay, the English don't get it. Okay, mấy người Việt Nam nghĩ sao? Người Hoa ta nói đúng rồi đó. Người Mỹ nó hơi trật một tí. Người Việt Nam nghĩ sao? Cô Kim Điền nghĩ sao? Cô Kim Điền đang biên. What do you think? The Chinese got it. She says, discriminating mind. Tâm phân biệt. Tâm phân biệt. Vẫn còn phân biệt chứ xuất gia với tại gia. Mà nói Pháp vẫn còn phân biệt. Phật lúc mà nói Pháp đâu có phân biệt tại gia với xuất gia đâu. Đúng không? Think about this. When the Buddha spoke Dharma, preached Dharma, did he differentiate? He says, left people here, lay people come back another day. He speaks Dharma for everyone. Phật nói Pháp hết chứ cả tất cả. Cùng một lúc. Not only that, he spoke Dharma for the dragons. Nói Pháp cho rồng nó nghe nè. Nói cho người trời nó nghe. He spoke Dharma for the gods. 佛说法的时候，他不会说你出家人可以在这里听，你继续 OK， 你回去了啊，是没有分别心呢。OK， 还有，他佛说的法也像龙说法，也像天人说法，也像菩萨的说法，同一时，对不对？没有什么分别啊。thành cái đó, you think about it. The Buddha does not discriminate when he spoke Dharma. Phật đâu có phân biệt đâu. Okay? Yes. So it doesn't change the character of the Dharma. The audience doesn't change the character of the Dharma, does it? When you speak Dharma, what is the purpose? Do you need to look at he's a man or woman, old or young? Mình nói Pháp mình nhìn ngoài là người này đàn ông hay đàn bà, giàu là già là trẻ, giàu là nghèo. 你说话的时候，你会这么想呢？那个是男人，是女人，是老，是幼，是有钱，是没有钱，是穷的，不会的。Nói Pháp là nói thôi để người ta hiểu cái Pháp, chứ đâu phải nói mà còn phân biệt, sao mà nói Pháp được? Pháp là Pháp phân biệt, đâu phải là Pháp rốt ráo đâu. So the Dharma, if such a speaker who has such a discriminating mind, what Dharma do you think he's preaching you? Worldly. It's not a Dharma of liberation. We cannot say it's worldly Dharma either, but it's not. This man is not liberated yet. Thành mình nói cái người mà nói Pháp này, người chưa giác ngộ, người chưa hiểu cái Pháp này. Nói sao mà nói đúng cái Pháp được? Yes? Did you point it out to him? Are you kidding me? Ông nói hoài vậy thầy có chỉ, con nói nêu ra cho ông phân đừng biết. Thầy nói, ê đừng nói bậy. Thầy đâu có hỗn vậy được. There is such a thing as protocol in my world. If you disagree, you stay quiet. What's the proper course of action? Mình nghe nhưng mình làm cái gì? Hả? 他问我，你向他这么解释呢？还是你向他说你还是有分别心吗？还是你在笑什么？我们的世界是还有礼貌，还有自立他是放荡他是比我高年了。我
怎么有那种的没有礼貌的？对对，还有啊，对啊，对。Ông nào không hỏi vậy chứ? Ông nào không hỏi vậy chứ? Ông thầy có coi ông Phương Trượng giảng, Phương Trượng nghe như vậy không? Thầy nói ủa, nói ông Phương Trượng óc Phương Trượng còn phân biệt không? Thầy nói giỡn hoài, thầy con nít, con cóc sao dám làm những cái hành động như vậy được? Cái thế giới của thầy đó, ok, vẫn còn có cái sự có cái tầng lớp, có cái trật tự này, ok. Mình người nhỏ tuổi hơn, cái vai vế thấp hơn phải biết có cái đối với người cao hơn mình có cái lễ phép, đâu có nói tầm bậy tầm bạ được. Cái đó là mình là sai, đó là sai lầm. Người ta có sai đi nữa mình không có quyền nói gì hết đó. You see, there is hierarchy in our world. Okay, our hierarchy is based on what? Cái bộ mình là sư đi sư dầu什么接主 seniority. Cái giai cấp mình là cái Phật giáo mình là gì? Là cái lạp, cái hạ, cao thấp hạ với nhau. Seniority. How long have you been fully ordained? Đã thọ cụ túc giới bao lâu rồi? 你受居主戒的有多久 ok. Cái người mà cao hạ hơn là cái người thấp hơn phải kính trọng, không cần biết, ok. Phật dạy rõ ràng lắm, cái lời Phật dạy rất là rõ ràng. The Buddha's teaching is very very clear. There's hierarchy. It's based on a number of years of seniority that you receive, not of age but the Dharma age. OK， 是你的戒律，是不是你的世界年，你的岁年岁啊，是你修的居主戒有多久，是你的戒律。OK，not because the senior monks know more than the younger monks. Không phải là phải có sự tôn trọng trật tự đó là tại vì cái người mà cao hạ hơn, hiểu hơn cái người thấp hạ đâu. Không có phải như vậy đâu. It's not necessarily because the senior monks understand more than the junior monks. It's not the case. 不是因为是比较高戒律的人会懂得比年轻的人比较多，不是的。Okay? Then why? What for? Để làm cái gì? What for? John, what do you think? John is not interested. Teach me about lay people's dharma. I'm not interested in level people's dharma. Thầy hỏi cái ông nha sĩ phía sau hỏi là ông nghĩ sao? Ông nói ông nhếch bài. Thầy nói ông này chỉ muốn học cái thế gian pháp thôi. Học pháp cư sĩ chứ không thèm pháp học pháp người xuất gia. Vì sao mà? Tại sao? Vì sao mà? Tại sao? Cái người thế gian là muốn hiểu. Dễ sợ không? Cái bệnh của mình là muốn hiểu. See, think about this. For worldly people, Roberta, you prize knowledge. Isn't that right? You prize knowledge, isn't that right, John? You want to know. You want to know more than the next person. Knowledge is power. I think Henry Ford says. Knowledge is power, something like that, someone like that. Okay? Sư chia的人是比较喜欢知识，对。可是佛教对，可是佛是叫出家的人是应该恭敬
比较高年拉的人，为什么？比较高龄的人，高年拉的人，戒腊的人，是你的出家比较久，就戒腊比较高 ，OK， 所以比较年轻的人应该向戒腊高的人有恭敬，是佛的法门，是恭敬的法门，很重要的，是记住啊，就是比较有德行。对。不必有德行的，如果是他们有戒律比较高，我们应该向他们比较恭敬 ，OK， 是恭敬的法，很简单，是很重要的。不是钱，不是有比较大的寺庙，不是的，是戒律比较高的人。So what is the Dharma? The Buddha is teaching. See, you worldly people want prize knowledge, prize understanding. Cái người thế gian đó, thích cái sự hiểu biết, phải không Kim Điền? Thích dễ sợ lắm, không biết, không muốn hiểu nhiều hơn. Phật dạy cái quan trọng là cái pháp cung kính cái đạo đức, cái là cái pháp quan trọng。我们应该向有德行的人表露我们的恭敬心，是那个是这个法门，恭敬道德的人。The Buddha's major Dharma door is to be respectful towards people with way virtues. It's the Dharma door of being respectful. Cái pháp môn là pháp môn cung kính cái đạo hành người ta, chứ không phải là cái sự hiểu biết, hay là cái chùa nó lớn chừng nào, tiền chừng nào, xe nó đẹp chừng nào, Phật tử nó nhiều chừng nào, nó không quan trọng. Cái đạo hạnh là cái quan trọng. Nó dễ sợ như vậy đó. Think about it. Respectful towards the way virtual people. You see, the people who have longer Dharma years have survived a lot of tests. You see, we level people are faced with constant challenges that encourage us to return to lay life. It's a struggle, daily struggle, let me tell you. Nói cho quý vị nghe, cái người xuất gia đó, cái người mà tu sĩ đó, cái người mà tỳ kheo ni đó, là mỗi ngày phải chống chọi với cái mỗi đủ cái sự cám dỗ, đủ cái sự thử thách để mà hoàn tục lại. Khổ lắm. Thành ra cái người mà càng lâu chừng nào đó có cái đạo hành rất đặc biệt, mà phải biết cung kính người ta. Đó là cái pháp Phật dạy. See, 我们出家的人，比丘尼的人，比丘尼们，我们每天都要相对很多的考试，让我们还俗。很难的，所以戒腊高的人就已经经过很多的考试，才可以当出家人那么久。我们应该向他们有恭敬心，就佛的教诲。Because of that test they have to endure every single day, okay? And if they survive that long, we must pay respect to that accomplishment. Okay? And even if you don't respect them, even if they're not very competent and not very knowledgeable, you still learn to practice being respectful towards higher level people than you, higher status than you.
This is contrary to the Western way here, where everyone is equal. In a Buddha world, actually, you have to respect people's virtues. If people practice virtuous conduct. Thành cái thế gian pháp này, như cái xứ Mỹ này là bây giờ họ công bằng lắm, công bình lắm, ai cũng đồng đều, cùng hàng với nhau. Thì ra cái Phật pháp á, là Phật pháp dạy là chúng ta phải biết tôn trọng, kính trọng cái người mà đang tu cái đạo hành. Mình trọng người ta, phải biết trọng những cái người đó. Mặc dù người ta không hiểu hơn nhiều, mặc dù người ta nghèo hơn mình, mặc dù người ta quê mùa hơn nhiều, mình vẫn trọng cái đạo hành người ta như thế. Why is that? 为什么我们应该向修道的人有恭敬心？ Tại sao? Why? Because when you show deference to the people, the senior people who practice the way, okay, then what are you doing? You're showing deference to the Buddha's teaching, so you're showing respect to the Buddha yourself. Tại vì quý vị biết không, nếu như quý vị mà biết tôn trọng những cái người cao hà đó, thì như vậy quý vị đang tuân theo cái lời chỉ dạy của Phật, của Đức Phật, tức là quý vị đang cung kính Đức Phật đó. Dễ sợ không? Nó giản dị như vậy đó. It's that simple. You follow the Buddhist teaching, then you are respectful towards the Buddha. 这是很简单的。你你这么做，就你向佛的恭敬的，因为是你随他的教诲。所以你向佛有恭敬心，究竟是你向佛有恭敬心。Okay? Is that clear? And that's why nowadays, and this is a sore point with me. Thành cái này là một cái chuyện mà thầy ngày hôm nay thì dùng cơ hội này, cái duyên này để mà nói cái vị nghe một cái mà thầy khó chịu là because I saw many, especially in Taiwan, and I saw nuns who are not respectful enough towards monks. Lúc mà thầy qua Đài Loan học á, thì có bên Đài Loan á, có nhiều sư cô mà thầy có họ thành công lớn lắm, họ thành công, họ giàu có lắm, rồi xong mà quay với người thầy tỳ kheo đó thiếu sự cung kính. Thầy thấy là trật đường rồi. So I saw them, the successful nuns in Taiwan. They have money, they have a lot of disciples, they have a lot of support, big temples, and they are towards the monks. They are not respectful, and that to me is annoying because they are creating a bad name for Buddhism in my mind. Thành ra khi mà thầy thấy những cái người sư cô mà có cái hành động như vậy làm thầy khó chịu dễ sợ. Là tại vì mấy sư cô làm cái Phật giáo mà nó hư, nó mang tiếng. Đối với người tăng mà không biết cung kính là quá dở. Cái đó không phải là cái Đức Phật mà dạy. Muốn làm ni là gặp tăng phải đảnh lễ ngay lập tức. Không đảnh lễ đừng có làm ni. Nó dễ sợ. Phật dạy rõ ràng lắm. Ni mà gặp tăng là phải đảnh lễ ngay lập tức. Không đảnh lễ là không xứng đáng làm người ni. Cái điều kiện đầu tiên đó, Phật dạy là như vậy. Mà làm sao tệ đến cái nỗi mà dám nhìn người tăng mà kinh thường người tăng được. Phật pháp nó hư như vậy đó. And that's why the reason I say is I was very disappointed with these people is because the first requirement of the Buddha from all the women who want to become a nun, and the first requirement, it says, if you become a nun, you see a monk, if you're 100 years of Dharma age as a nun, you see
full, freshly ordained monk, you have to pay, you have to bow to him, make a full bow to him, prostration to him. If not, you may not become a nun. You're not a nun if you don't do like that. Phật dạy rõ ràng lắm. Một bà ni 100 tu hạ mà thấy một con tỳ kheo mới được họ cụ túc giới thôi, phải quỳ xuống đảnh lễ ngay lập tức mới xứng đáng làm người ni của Phật. Not each other. The nun bows to the monk right away. You don't ask, you bow. That's the Buddha's teaching. 因为是我在台湾修行的时候，学佛教的时候，佛戒律的时候，我听说很多有一些比丘尼，他们有钱，有名，有很大的寺庙，像比丘有一点不恭敬，所以我很难过。因为是佛第一个条件，像女人的要当比丘尼的时候，佛说第一个条件就是你100年戒腊的比丘尼，因为像一个 day 一个日的受居住戒的日。比丘像顶礼，向他顶礼，是第一个条件。So the Buddha's Dharma is centered around respectfulness. Thành ra cái Phật pháp á, mà tu á, mà dạy mấy người xuất gia đó là nó dựa trên cái pháp cung kính. Okay? Any questions or comments? Kiến thắc mắc gì không? Okay, I don't know how I got that far. Okay, but going back to the conditions, the 6 conditions. Mình hơi đi lạc đề một tí. Mình trở lại về vấn đề là có 5 cái duyên, 6 cái duyên mình phải nghĩ tới khi mình giảng cái tùy duyên mà phạm. Mình nghe cái người nghe. So we have to look at the listener, whether it's a left home person or lay people, người xuất gia hay người tại gia, whether it's an ordinary person or a sage, cái người này người phàm phu hay là cái người giác ngộ. Okay, you have to look at the potential, nhìn tới cái căn cơ người ta là có thiện, có lời căn hay là đồn căn, người hiểu được lẹ hay là người hiểu được chậm. So the dull roots will take longer, have been explained differently, and the sharp roots will be explained differently. Use different dharma doors để mà to explain to them. Mỗi căn cơ nó khác, dùng pháp môn khác nhau mà giảng cho họ. The text, whether it's long or short, cái kinh nó dài hay là ngắn. The location. Is a city or village, or is it a noisy place, or is it a quiet place? Cái chỗ, địa điểm là thành thị hay là nơi vắng lặng. The time, during the day or at night, thời gian, ngày hay là đêm. The assembly, lots of people or few people. Cái đại chúng là nhiều người hay là ít người. Okay? And that's what the Buddha says, we have to accord with conditions. Anh bởi Đức Phật dạy như vậy, phải tùy cái duyên mà nói pháp. So he says, all should come to make offerings. Đức Phật nói là tất cả mọi người nên tới cúng dường. To any place where no more than a 4 lines of Sutra text is being spoken. Thành tới cái chỗ mà chỉ cần họ chỉ giảng một cái câu kệ, 4 câu kệ có 4 câu thôi đó, là nên tới đó mà cúng dường. So he says you go make the offerings. He says, he spells out, he says gods, men, and asuras should come and make offerings. Thì Đức Phật nói ra là
người trời và Atula phải nên tới đó cúng dường. All, the word of the sutra is, text is all, dùng cái chữ tất cả. Okay? All here includes beings of six paths of rebirth. Cái chữ tất cả mọi người này á, tất cả này á, là tượng trưng cho những cái người đang luân hồi trong cái lục đạo, là cõi trời, cõi người, Atula, súc sanh, ngạ quỷ và người trong địa ngục. However, the sutra text only spells out gods, men and asuras. Nhưng đều trong kinh á, chỉ nêu ra trời, người, Atula thôi. It's because it's not easy when you fall to a low realm to come and make offerings. Tại vì một khi cái vị đọa xuống rồi làm tam ác đồ đó, là súc sanh, ngạ quỷ với địa ngục đó, thì khó mà tới cúng dường lắm. Okay? Any questions about this? Ai thắc mắc gì không? Happy answer this then. Nếu ngài thắc mắc thì hỏi cái vị này. It's understandable why he only spells out the God, man, and asuras, and he doesn't include the animals, hungry ghosts, and hell beings. But why not the arhats, pratyeka Buddhas, and bodhisattvas? Why not? For sure, 你随缘六道的人，应该是天人二修罗，就是animal 畜生恶鬼跟地狱的人，应该到那边到讲法的地方供养可是经典上佛就是说天人跟二修罗应该到讲法的地方供养，为什么？因为是下善恶毒的众生，诸生、恶鬼跟地狱的人，很难可以到那边供养 ，OK， 可是我的问题是，为什么佛不说阿罗汉、密具佛跟菩萨应该到那边供养？为什么 ？Yes, why? Why not? 加上，因为他们是只是自利，没有利他，没有供奉，所以他不会受供，就是这些。不是的，不是的，但是 why？ Huh? No, my question is how come he doesn't teach the arhats and the pratyeka Buddhas and the bodhisattvas to come make offerings? Tại sao? Đâu cần nhắc đâu, họ tự động mà tới cúng. Họ là người có trí huệ. Họ tự động tới họ cúng, họ biết họ tới họ cúng ngay lập tức. Mình không cần nhắc. Chỉ những người mà vô mê muội mình phải nhắc cho họ tới họ cúng. It's because the arhats and pratyeka Buddhas and the bodhisattvas automatically come and make offerings already. You don't need to remind them. It only confuse people like the gods and the men and the asuras in the six paths would need to be reminded. Okay? That's why. 因为是阿罗汉跟密具佛跟菩萨是自动会到那边做供养。
不必像他们提倡你应该修供养，他们是每天就修供养。Okay? Yeah. Unlike us, the arhats and practical Buddhas and Bodhisattvas naturally practice giving every single day, every single opportunity. Cái người mà có trí huệ như A-la-hán, Bích Chi Phật với Bồ Tát đó, là tự động mỗi ngày tu hành cúng dường, không cần phải nhắc, họ tu hành cúng dường mỗi ngày. You see, the Buddha has taught you and say, you practice wealth giving, you practice dharma giving, you practice fearless giving. The arhats, the practical Buddhas and the Bodhisattvas practices it every single day. That's what they do. Cái người phàm phu thì Phật phải dạy là bố thí, 3 cái loại bố thí. Còn cái người mà có trí huệ rồi như A-la-hán, Bích Chi Phật với Bồ Tát thì mỗi ngày họ tu như vậy rồi, không cần nhắc, họ phải tu như vậy. Cái pháp họ tu là như vậy. Every single day, their dharma practice revolves around the 3 types of giving. Mỗi ngày, cái người mà có trí huệ ta tu như vậy đó. Ta ý thức rằng là mỗi cái hành động, mỗi cái cử chỉ, mỗi cái nghiệp ta tạo ra đều là cái nghiệp cúng dường. Đều có tâm họ là tâm cúng dường hết. Dễ sợ như vậy. I will tell you that these enlightened beings, okay, every single move, every single thought they have is about making an offering. Unlike us. For us, we have to force ourselves. Okay? We have to force ourselves to take a loss. Because we still see loss and benefit. Okay? These people, giving is what they do. Nothing else. 因为是他们每天是自动修供养，每个举每动就是修供养。Okay? Any questions? Okay, 344. All these beings from the world, the Sutra text says, kinh nói là của cái thế gian này. The 2 kinds of worlds, 是世界 for 世界的人 天人跟阿修罗世界的天人阿修罗世界有2种有情的世界还是即世界 The world has 2 kinds, sentient worlds and material worlds. Sentience is the beings that have sentience, meaning they have breath, blood and feelings. Cái hữu tình thế gian là nó có hơi thở, nó có cái khí và nó có cái tình cảm. Hữu tình đó, cái tình cảm là cái quan trọng. Okay. Còn cái khí thế gian là không có hơi thở và không có máu, thành gọi là khí thế gian. Cái đó là cái vật bên ngoài đó, cái ngoại vật đó, ngoại cảnh đó. So the material world is the opposite, lacks breath, lacks blood, and it has no feelings. That's why it's a material world. Okay. Now these are terminology I threw in for your reference. Sentient world is also called proper retribution, because if there is no sentient beings, then there would be no world. 世间有情的世间是正报，因为是没有众生就不会有世界。Whereas the material world is where is insentient, which is depends on a sentient being, therefore it's called dependent retribution. Cái hữu tình thế gian gọi là chánh báo. Chánh báo là tại vì không có cái chúng sanh thì không có cái thế giới này. Cái khí thế gian gọi là vô tình thế gian là nó dựa vào cái hữu tình thế gian, nên gọi là y báo. Okay. Yes. How can the term retribution be applied to
material things. They don't feel retribution. They don't get lucky or some God is getting picky against the master on a Sunday afternoon. Có người hỏi là tại sao gọi là ý báo mà cái đó đã là không có tình rồi, không có giác, ý giác rồi, giác thức rồi, tại sao gọi là có cái báo được ở trọng á? Thầy mới nói chiều Chủ nhật 2 giờ chiều rồi ông này bắt đầu làm khó làm dễ thầy. Okay, let me think about that. 他说为什么是医报的事件已经是没有什么感情的，是没有什么气，没有血气，还是有报。我说星期下午是2点You're using the word retribution to mean effect. Huh? You mean effect? It's retribution. Okay, it's retribution. Yes, it's retribution. Yes, why? It's not talking about the retribution of the objects, but the material world has a lot to do with our retribution. Like our retribution is coded into the material world in terms of like, you know, how much money or possessions or things we get. And that's the aspect of our retribution. It's dependent on those external things. What do you think, Tex? Does it make sense to you? See, Tex disagrees. He disagrees with everyone. Ngoài có người trả lời, giơ tay trả lời giúp thầy, nói là cái báo là không phải cái báo của cái vật chất, cái ngoại vật, mà cái báo của cái người đó. Tại cái cảnh giới bên ngoài là nó dựa vào cái báo của cái người, của chúng sinh. Thì hỏi ông đồng ý không? Nó không, ông đồng ý. Thầy nói là ông này không bao giờ đồng ý với ai hết đó. Mỗi lần giảng pháp cho ông nghe phải giảng 2-3 lần, xong giảng 2-3 tiếng đồng hồ rồi từ từ mới thấm, ông mới tin được. You believe it now? What? Here's what happens. The Buddha uses the terminology very judiciously. Cái lời Phật dạy nó rất là chính xác. Phổ的选择的话是很 accurate, 很đích xác. Okay, I don't know how to say it in Chinese. Meaning that because the proper retribution, 正报是你自己应该受的报，是叫正。Okay? Let's listen. The proper retribution refers to the retribution that you are supposed to receive right now. Okay? Cái chánh báo là cái quả báo mà chúng ta phải từ mình nhận ngày hôm nay, cái kiếp này. Okay? Meaning that some of us are supposed to be handsome. Chẳng hạn như có một chúng ta, người phải đáng lý phải đẹp trai, đẹp gái. Okay? Đó là quả báo của chúng ta. It's our retribution. We came to our world right now, this lifetime, to receive those retributions. Cái người chúng ta tới cõi này, kiếp này đó, để nhận những quả báo đó. 我们到这个世界来，是因为是为了受这种的报，果报。所以你可以是有钱的，还是有很穷，你是很健康，还是有病。Okay, 是你的应该受的报，果报，对不对？是正报。Is it clear? The proper refers to you. Sure. Meaning your personal you will. Okay? Cái chánh là cái cá nhân của mình. Mình phải nên nhận, mình bị thọ nhận cái quả báo nào đó. Okay? Thì có người khỏe mạnh, có người bệnh hoạn, đó là cái quả báo của mình. Okay? Có người nổi tiếng, có người tiếng xấu, đó là quả báo của mình. Mình ráng mà chịu, đừng có khóc than vang gì hết.
So you're supposed to have a good reputation or a bad reputation. It's your retribution. Stop complaining. Okay? That's your retribution. You're supposed to receive. Okay? Don't blame others. Đừng có trách người khác. Okay? Now, what is a dependent retribution? 那么依报是什么呢？依报是 associated with your retribution. 依报是配合你的自己应该受的正报。For example, 比方说 okay, so your dependent retribution is dependent on your proper retribution. Is that clear? For example, if you're supposed to receive a beating, then there will be a wooden stick in the Buddha hall for me to use to beat you. If you were not supposed to receive retribution, there would be no wooden stick at all. Okay? Or, for example, if you're supposed to go to jail, that's why jails are built. Jails are your dependent retribution. Depends because it's there to support your proper retribution. Is it clear? Okay. And you're relating the retribution to us, not to the... Everything revolves around us, like it or not. I understand that. What I was objecting to was talking about the objects having retribution. It's not. It doesn't say object having retribution. Oh, okay. Well, now I get your point. Yes. So is this a form of this cause and effect? It's a cause and effect. Because if I'm supposed to be beaten by a wood stick, then the wood stick will be available so that I can be beaten with it. Or maybe there's a tree outside the Buddha hall so that you can chop it and use it to beat me up. I know I'm violent, but... Yes? So does that mean I'm supposed to be here to give you a hard time on your Hollywood stories then? No, that's different. I refuse to accept it. It's somebody's dependent retribution, not mine. I'll look at the stick, Master. Yeah, I can beat up on him, yes. Thì cái chánh báo với y báo nó khác nhau gì đó. Cái y báo là nó hiện ra là để cho cái nó phục vụ cho cái chánh báo. Chẳng hạn như quý vị muốn đáng lý cái quả báo quý vị được sung sướng, được lái xe hơi tốt, thì bỗng nhiên năm này nó ra chiếc xe mà đúng theo cái ý của quý vị, mà quý vị đủ túi tiền mà mua. Okay? Cái đó là cái y báo. Okay? Tất cả những cái vật xung quanh chúng ta đó là nó có để chúng ta hưởng hoặc là trả cái quả báo của chúng ta. Chẳng hạn như ví dụ, nói cho quý vị rõ ràng, ví dụ nếu như mà quý vị như chẳng hạn như quý vị nghĩ, quý vị thầy đang nghĩ là muốn đánh quý vị một đòn, okay, muốn quất, lấy cái roi quất, nhưng đều nếu như cái quả báo quý vị, chánh báo quý vị mà không bị quất, không bị thầy quất, thì thầy không thể nào kiếm cái roi mà quất được hết. Thành chịu quất cũng được, muốn như nào quất cũng được. Nha, mình phải có cái báo đó nó mới tới mình được. Mình không có cái quả báo nó không cách nào nó tới mình được hết. Rõ ràng không? Tôi đừng có trách người ta. Cái đó là cái mình đáng lý phải nhận. Mình chịu thôi. Trách làm cái gì? Okay? So, I clarify for you. So, for example, if I feel like the urge to take a whip and whip you, okay? And if your retribution, your proper retribution, okay, is such that you don't deserve such retribution, I will not be able to do it to you, even if I wish, even if I want to. It's impossible. There will be no whip for me to use it against you. Or I can go like this and then halfway I drop it. I don't feel, I can't follow through. Does it make sense? So the dependent retribution is there to help you undergo your retribution. Yes? Then how, this is for, of course, for cause and effect, but how does new karma come in that if this is the case, there could be no new karma produced?
for instance, somebody, I'm walking on the street and I see a $20 bill there. Mm-hmm. I should just walk by, but no, I instead pick it up. Mm-hmm. So have I created new karma, or that $20 bill was supposed to be there for me to pick up? It's intertwined. It's no clear delineation. For us, ordinary people, we cannot tell the difference. Or what difference does it make anyway? It makes no difference. Mm-hmm. Think about it. The more you know, whether it's new karma or old karma, aren't you more discriminating now? Mm-hmm. You see, now you're stuck with that knowledge, aren't you? It's no good. That's why we don't. It's better not to know. It doesn't matter. The point Okay? is, it shouldn't matter. It shouldn't matter. It shouldn't matter to you. It's not the most important thing. That knowledge is not the most important thing to have. It's more important things to take care of. Okay? A different example is, I see somebody and they just come up with me and just let me have it, chew me out. Yes. Insults to no end. And the Right. first thing I want to do is, what do you mean? Defend myself and insult them back. That's what I should not do. That's right. That's the main thing. It's not about knowing whether I owe him or whether he's unjust or whether it's new karma. It's irrelevant. It's about you. It's not about him. Precisely. Very good. Excellent. Is it clear? Text? It's not about that person, whether he's wrong or right. It's irrelevant. It's about you, how you deal with it. That's what the Buddha Dharma is about. Don't let it be that the more you know about the Buddha Dharma, then the more stuck you are with that knowledge. You have to let go. Yeah. Okay? Yeah. Ông này ở ngoài câu hỏi hay lắm. Ông nói là như vậy thì nếu cái quả báo như vậy thì làm sao tôi biết cái nào là quả nghiệp báo cũ hoặc cái nào là cái mới để tôi phân biệt được. Ok? thì thầy nói đó, thiệt sự ra nó xen kẽ với nhau, không cách nào quý vị biết được hết đó. Thầy Hoài nói ngược lại, thì nói là biết nó có đâu nhầm gì đâu. Cái biết đó nó khiến quý vị, nếu bây giờ chẳng hạn như quý vị nhìn quý vị biết là cái này cũ, cái này mới, thì bắt đầu cái tâm quý vị bắt đầu nó phân biệt. Cũ á, thì tôi nhận, mới thì tôi không chịu, đúng không? Cái óc mình khi mà biết tự động mình phân biệt, mình nói tôi sẽ, cái cũ tôi chấp nhận, ok ông thầy nói tôi chấp nhận cái nghiệp cũ, tôi chấp nhận chuyện đó. Còn cái này mới, cái này nó vô lý dễ sợ, tôi không cần chấp nhận chuyện này. Là mình càng ngày mình càng phân biệt, cái tâm mình càng ngày phân biệt. Cái quan trọng, ông này cũng từ sửa lại ngay tức, nói là nếu như vậy, cái quan trọng chứ không phải là biết cái đó, mà quan trọng mình biết làm cái gì khi bị mắng, chứ không phải biết là tại sao mình bị mắng. Cái tại mình mắng nó không quan trọng, mình phải biết làm cái gì để mà khi mình bị mắng mình có nên làm gì cho nó đúng mới là quan trọng. Ok? Tại cái hiểu biết của Phật pháp không phải để khiến quý vị bị kẹt, mà để khiến quý vị được giải thoát, chứ không bị kẹt vào cái biết đó. OK， 这个问题的很重要的。大家说，那么旧的果报跟新的果报有什么差别呢？因为是我说没有什么重要，你是 intertwine， 是没办法分别。OK， 因为是。不是重要，你不需要知道认识什么是旧的果报或者新的业，是没重要。因为是你的被骂的时候，不是如果是你知道你认识的那个是我的所应该受的果报，那我会受。可是新的业我不必受，对不对？心里有这种的分别心呢，是能不好的。OK， 就是由不得我们的，由不得我们报的不报的时候，对没自己受来。对，问题就是你那时候你应该知道怎么办，怎么对付那种的。这种事 ，OK， 那是比较重要。认识当然是旧或者新的业是没不重要的，对不对 ？OK。All right, does it answer your question? Yes.
No, the pen retribution actually is a material things. And you shouldn't be only looking at it as your world, but also intertwined his world. So maybe that the whip is supposed to be there so that just in case I want to whip him, but then you also I can use it on you as well to create new karmas. You see? So it's intertwined. It's not that important. The main thing is yourself. How do you react to it? Like John just said, the critical knowledge is about knowing how to control yourself and not create the wrong karmas. That knowledge is all directed towards that. Not to differentiate between old and new and dependent on and proper retribution. That's not important. Okay? Thầy ông nói muốn tóm tắt lại thì nói có cách tóm tắt con nó trật rồi. Cái quan trọng là không phải là mình biết cái y báo là chánh báo. Quan trọng là mình hiểu là cái sự kiện nó xảy ra như vậy tại nó có nhân có quả. Thành ra mình biết như vậy để mình biết cách đối phó để mình không tạo cái ác nghiệp thôi. Đó là cái quan trọng nhất. Còn cái biết đó là chỉ bên ngoài thôi. Để nó giảng nghĩa cho mình yên tâm, mình nghĩ mình thoải mái thôi, chứ không có nhiều ý nghĩa, nó nhiều hơn như vậy. Okay. Alright, any other questions? Ai thắc mắc gì nữa không? Okay. 3, 4.马上转，对，马上转。The question that she has, okay, only a Chinese will have come up with these things. Người Hoa mới có mấy cái câu hỏi như vậy thôi. She says, suppose we do something wrong. See, only the Americans they say, I'm above reproach. How can I do anything wrong? Cái người mà thời đại nào nói tôi là đúng mà sao mà tôi sai được? Ra có cái chuyện câu hỏi vô duyên. Câu hỏi này, trường hợp mà tôi sai lầm, tôi làm lỗi, và tôi sám hối. I am wrong and I repent. Okay? What happened to my retribution? Mình biết mình làm lỗi, xong mình sám hối, thì cái nghiệp báo mình nó sao? More? Roberta, you're not helping. Bà nói một khi mình sám hối là cái tội mình còn nặng hơn nữa. Thầy nói trời đất ơi khổ tôi quá. Tại sao sự果报比较重？我说你这没有什么帮助啊。You thinking about it? So it's better to hide it and not let anyone in on this. Thành mình giấu hả? Mình giấu chắc ăn hơn hả? Right? Well, I got taxi. Yeah. Để thầy trả lời cho cái vị nghe. Thầy trả tiếng Hoa thầy giảng gì thôi, để tiếng Việt với tiếng Anh thầy giảng gì nói nhiều hơn thì tại mình biết nhiều chữ hơn tí. 我是向你没有这么没有公平的信，因为是讲的国语就不知道怎么解说很多事，所以我的回答是很简单的讲的粤语跟英语时候，我会讲比较多一点 ，OK， 所以你应该定一定，好不好？Here's what happens. You know you're doing something wrong, and you say you repent. Quý vị biết không? Khi quý vị biết mình làm sai, mình sám hối, okay? Then immediately your retribution is lessened. Thì lập tức là cái quả báo quý vị nó bớt. Why? Tại sao?
Because if you show remorse, your torture, the people who want to make you suffer will relent. Tại vì nếu như quý vị thay vì á, này Kim Tiền nghe cho rõ này, thay vì nó tới nó đánh mình đấu nó, mình trả đòn lại á, thì nó giận mình thêm. Ok? Nó muốn hành hạ mình mà. Mình đấu nó thì nó găng lên. Còn ngược lại mình sám hối á, thì nó hòa hoãn bớt. Nó nói thôi, mình tìm cách mà hòa giải đi. Đồng ý không? Hiểu không? Thành khi nghiệp báo tự động nó bớt ngay lập tức. Đầu tiên nó bớt. Thành đừng có đấu với nó. Cái tâm mà nó tới, nó đòi nợ, mình đòi đấu nó, mình đòi chạy á, nó giận. Nó không tha mình đâu. Đồng ý không? Ngược lại mình sám hối, nó nói tôi bị lỗi, tôi cho mình nuôi lỗi, thì nó sẽ nhẹ tay hơn. Đồng ý không? Rồi nó giảm, cái nghiệp báo nó giảm ngay lập tức như vậy. You see, if you owe somebody something and you show you're remorseful, and you are sincere, okay, and you're not fighting, then aren't they gonna be more reasonable? Yeah. Except for some people, right, Thomas? They're not going to be reasonable regardless what you do, okay? But most people will become reasonable, okay? And that's the beginning of lessening your retribution, okay? In some cases, if you're really, really sincere, the retribution disappears right away. Rồi trong những cái trường hợp mà quý vị mà thiệt sự mà thành tâm đó, là cái quả báo nó biến mất luôn nữa. Nó biến mất ngay lập tức. Nó biến tiêu luôn. And if you are truly sincere, at times the retribution completely disappears. For example, this is why on Facebook people ask me, cái này là trong Facebook hỏi là thưa thầy, tại sao mà cái thầy các cô khi không chữa bệnh người ta bệnh hoạn, tại sao mấy cô không giúp? Con thấy mấy thầy mấy cô không thất vọng dễ sợ. Mấy thầy mấy cô đó không chịu giúp đời. Ta hỏi mấy thầy nghẹn ngào, thầy trả lời không được, thầy nghẹn cổ. Thân mình lo chưa xong đòi đi giúp người khác, điên cái đầu. Then so they said, how come you monks and nuns don't help others? Okay, people are sick. Aren't you supposed to help them? What kind of left-home person are you? Yes, John. Why not? No causes and conditions. My reply is that I'm no dentist. I'm a left-home person. Do I say that I'm a dentist, left-home person? We call it monk. I'm not called dentist. Why am I doing fixing people's teeth for? It's called meddling, like you told me. Aha. Anh thầy trả lời lại, thầy là cái danh hiệu thầy là gì? Là thích xuất gia, chứ đâu phải là thích chữa răng đâu. Là sao bắt thầy đi giúp đi chữa răng người khác? Vô duyên lãng xẹt. Hỏi như được. Thật bởi mình xúc phạm người ta không. 有人向我问你各位是出家人，为什么不向别人帮助治他的病怎么做？为什么？对。对对，可是我问我答会是回答是我是叫做出家人，不是叫做牙医生，对不对？为什么我应该治别人的病呢？不是我的工作，我的工作是修行，不是治病。Okay, so
Anyway, some people have such these these conditions, so you have a lot of people trying to do things they're not supposed to do. Thành ra nhiều người vậy đó, sống mà cứ lo chuyện rùi bu không tu không lo tu mà đi chữa bệnh, đi so nhiều người đi thầy tu xong đi học ngành y rồi đi chữa bệnh xong rồi nói thầy tôi là thầy chữa bệnh giỏi dễ sợ, biết làm sao không? Biết chữa bệnh sao không? Cứ biết họ chữa bệnh sao không? Cầu Phật với Bồ Tát giúp họ chữa bệnh như vậy đó, điên cái đầu. Đi học y xong chữa bệnh không được, cái xong kêu như nhỏ nó kể thầy thần cái tới nó giờ nó bắt mạch này xong rồi sau nó cho thuốc mà mới không hiệu quả, nó cầu Phật cầu Bồ Tát nó có hiệu quả nó tức tầm bậy không, làm chuyện tầm bậy không. Thầy tới thầy gặp thầy treo giò cái lập tức không được chữa bệnh, mà cứ gặp thầy thôi cứ rờ mỏ mặt người ta hỏi cái thói ăn gian quen rồi. Đấy. 都可以的。不是啊，你救人的时候，你像恶鬼跟天魔的有问题啊，有冲突，对不对？是因为是你有分别心呢，你比较注重那个人不会欺负恶鬼跟天魔，不对啊。 你的心嘛，还是有分别，对不对？ Can you ask me in Vietnamese so I can explain to you in Vietnamese? She asked me, this woman is impossible. She says in Chinese, and I said, and she says, why if you're able to heal people, why don't you help heal them? I say, if you help heal them, you heal this person. Who's going to heal the ghost and the demon behind the illness? Who's going to help them? So you're a left home person. Now you are favoring the man, and you are oppressing the ghost and the demons. What kind of left home person are you? Third store Bodhisattva is going to help him. He's always there to help him. Yeah, that's right. And that's why it's not so. But she says, but what if they come and ask you for help? You're not going to help them? No. Cái bài bà làm khó làm dễ thầy. Tới hết giờ rồi. 时间到了，你还是需要问这个问题吗？2 giờ rưỡi rồi, hết giờ rồi, bà hỏi cái câu khó khăn này, làm khó. Yes. You said the magic word, if they come and ask you to help them, because we have to ask for the Dharma to be spoken. Anything has to be asked, then you can come in and do your magic. That's right. Ask cannot happen. But that's why what we do is the two things we do. This is what I learned from my master. So number 1, we don't meddle. Okay. Number 2, we make it very difficult for the conditions for us to come in and meddle. Why number 1? Number 1, because we are not supposed to meddle until we are able to handle the consequences of meddling. Unlike you. See, your profession is you go and meddle because that's what you choose to do. Okay? For us, we choose to cultivate first. And then once we've done our cultivation, then we can choose to meddle or not. It's different priorities. Okay? The wrong people, they say that I want to meddle right away. The most monks and nuns, they come and they say, oh, you ill here, and let me give you some medicine. This is stupid people who do that. Leftful people are not supposed to do that. You know that? You're supposed to cultivate. You have some real wisdom.
and you know when to meddle, when not to meddle, then you may meddle. Okay? Thấy rõ không? Mà tôi giảng tiếng Tàu, bà hỏi khó, tôi phạt bà, tôi khó giảng quá, hỏi gì dễ giảng, hỏi khó sao tôi giảng được. Tiếng Hoa ta nói chưa được, còn bắt ta giảng khó khăn nữa. Thì cái người tại gia đó là người ta làm cái nghề bác sĩ, tại ta nói là tôi muốn làm bác sĩ, tại tôi muốn cái việc tôi là đi chữa bệnh cho người ta. Đó là sự lựa chọn người tại gia. Cái người xuất gia là cái người nói tôi là người đi tu. Ok, trước tôi không phải là bác sĩ. Thành ra thầy nói có hai cái điều kiện mình can thiệp được. Điều kiện thứ nhất mà thầy học được Ngài Thiên Hóa, thứ nhất là thầy nói là không được can thiệp. Thầy nói chúng bay không được can thiệp. Đầu tiên ông Thiên Hóa ông dạy như vậy, nói là các con đừng có chữa bệnh. Ok, thành thầy chỉ nghe lời không chữa bệnh thôi, không chữa bệnh. Okay. Mấy cái đứa lóc nhóc mà không có thầy đàng hoàng, nó đi học ngành y rồi nó tụng chú rồi nó cái ông thầy mà thuốc ở chùa đó, ông tụng học mấy cái chú rồi ông đi chữa mấy cái bệnh giang mai điểu nó đó, tay nó sưng tùm lum tà lai lai chữa tụi nó tầm bậy. Mình biết thân biết phận đâu có dám làm cái chuyện đó. Thành cái đầu tiên hết đó là mình không có chữa bệnh, ông thầy không cho phép chữa bệnh. Tại mình không nên can thiệp chuyện người ta, mình là người đi tu nhưng mà là người làm chuyện giang hồ, can thiệp chuyện giang hồ. Cái thứ nhì rồi á là cái điều kiện mình can thiệp á, nó khó dễ sợ lắm. Nó đặt điều kiện. Tại sao? Tại vì sau khi mà tu rồi, mà có khả năng rồi thì mới nên có cái trí, mới có đủ trí huệ mới quyết định nên chữa bệnh hay là không nên chữa bệnh. Ok? Thành ra mình đặt những điều kiện cho nó khó để người ta đừng tới làm phiền mình, để mình tu tiếp. Yes, time is up. Chỉ tiên tao lại. Cannot, no more questions. Yes. As soon as that no more questions, the hand is erased. Yes. Anything is possible. It could be a nun coming back and bite you in the back. Stab you in the back. And in front. Okay? Anything is possible. There's no holds bar when your retribution comes. Anything is possible. Anything and everything is possible. That's why don't create any offenses. When your retribution comes, take it like a man. Okay? Thầy nói hôm nay ông hỏi là nếu như vậy thì cái cách mà cái quả báo nó hiện ra là sao? Thầy nói là cái quả báo nó tới đủ cái cách hết đó. Nó tới có thể trong cái dạng của một cái người ni nó tới đâm lưng mình, cắn mình, đánh mình rồi chửi bới mình đủ thứ hết đó. Có đó nó có đầy đủ hết. Mình đủ thứ hết đó. Thành ra quan trọng là cái không phải là cái hình dạng của quả báo mà cái cách mình đối xử khi nó tới thôi. Okay? All right, let's stop here today and transfer. Ngừng lại đây, hồi hướng công đức.
May these merits and virtues adorn the Buddha's Pure Land, repaying the 4 kinds of kindness above, aiding the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born in a land of utmost bliss. Nam mô Ta Chư Wen Chu Sư Li Bồ Sa. Nam mô Ta Chư Wen Chu Sư